If you are a Vietnamese living abroad, a foreigner who wants to learn Vietnamese, or you know some basic Vietnamese and look forward to learning more, the Vietnamese program Hello Vietnam is for you. The common yard of the collective zone has become a cultural icon that is shared by multiple generations of Hanoians. These days, some common yards have been donning new looks thanks to beautiful murals that have raised people's awareness about the importance of preserving common spaces. In this episode, we'll learn about a mural painting project. At the same time, we'll tag along to our guest of the show, Lily, to learn how to draw on drink coasters under the guidance of the project's artist. In today's Vietnamese lesson, we'll learn about the difference between sắp and sẽ. But first, let's learn more about our guest, Lily. Здравствуйте, xin chào các bạn. Mình tên là Lily và mình đến từ nước Nga hùng vĩ. Số năm mình ở Việt Nam bằng 2/3 số tuổi của mình là 20 năm. Mình lớn lên từng ngày cùng đất nước Việt Nam. Một trong những điều đặc biệt mà khiến mình yêu đất nước Việt Nam đó chính là tinh thần dân tộc của người Việt Nam. Mình có 2 công việc chính. Thứ nhất là hướng dẫn viên du lịch quốc tế. Mình chuyên dẫn các đoàn từ Việt Nam sang Nga du lịch. Công việc này khá là vất vả vì di chuyển liên tục. Nhưng bù lại, mình được giới thiệu đất nước của mình tới các bác, cô, chú, anh chị Việt Nam. Mình coi hai đất nước như là nhà nên sự vất vả trở thành niềm vui. Thứ hai là một YouTuber. Xin chào các bạn, mình tên là Lily. Mình mua cái đèn này với trị giá là 1 triệu. Các bạn thấy đắt không? Nói chung mình tự đánh giá mình là một người khá năng động. Ngôn ngữ Việt Nam chính là cánh cửa mở ra cuộc sống, công việc và bản thân mình ngày hôm nay. Mình rất vui được đồng hành cùng các bạn trong các bài học tiếng Việt. Chào Linh. Chị Lily chờ em lâu chưa? Không, chị mới đến thôi. Lần nào gặp Linh, Linh cũng đưa chị đi những chỗ rất là thú vị ở Hà Nội. Không biết là hôm nay chúng ta sắp đi đâu nhỉ? Chị rất là hồi hộp. Hôm nay là chúng mình sẽ đi tham quan các dự án vẽ tranh tường ở sân chơi của các khu tập thể ở Hà Nội đấy. Em đảm bảo là sẽ có rất nhiều góc chụp ảnh đẹp cho chị Lily đấy. Thật là tuyệt vời, chúng ta đi thôi. Đi thôi. Mural paintings in Hanoi are part of a project that aims to build communities organized by the ABC, or Arts Build Community Organization. Murals are painted in collective zones, common yards, villages, and other public areas. So far, the projects have been implemented in 6 locations. The project's goal is to raise awareness about the importance of preserving common spaces, protecting the environment, and building a green and sustainable city. Trong ký ức của chị, tường ở khu tập thể thường có màu vàng và có nước sơn đã cũ theo thời gian. Những cái bức tranh này làm cho tường mới mẻ, đẹp mắt và ấn tượng hơn. Chắc chắn là mấy hôm nữa chị sẽ rủ bạn bè của chị qua đây để tập nhảy và quay video nữa. Thế thì chị cho em tham gia cùng với nhá. Nếu mà chị cần thì em sẽ tìm thêm cho chị các video điệu nhảy mà đang được yêu thích hiện nay. Chúng ta sẽ còn được gặp chính thành viên dự án vẽ tranh tường này cơ. Chị chắc là sắp đến đây rồi. Ôi thế á, thú vị quá. Em luôn tạo ra nhiều bất ngờ. Hello and welcome back to Xin chào Vietnam, where you can learn Vietnamese through cultural experiences. Linh and Lily have found a beautiful place to take photos for memories. In their conversation, we also see several appearances of the word sẽ. Hôm nay là chúng mình sẽ đi tham quan các dự án vẽ tranh tường ở sân chơi của các khu tập thể ở Hà Nội đấy.
Chắc chắn là mấy hôm nữa chị sẽ rủ bạn bè của chị qua đây để tập nhảy và quay video nữa. Thế thì chị cho em tham gia cùng với nhá. Nếu mà chị cần thì em sẽ tìm thêm cho chị các video điệu nhảy mà đang được yêu thích hiện nay. In today's lesson, we will learn about the meaning of the word sẽ and how to use it in Vietnamese language. The word sẽ signifies that an event might happen at some point in the future. However, the situation may or may not occur depends on circumstances, like a change of original plans or schedules. The event might occur in the near future, right after the time of speaking, or in a distant future. The period between the time of speaking and the future event is relative. For example, number 1, chờ em một chút nhé, em sẽ chuyển tiền ngay đây. Number 2, thứ 5 tuần sau họ sẽ về nước. Number 3, học hết năm thứ nhất, tớ sẽ đi du học ở Hàn Quốc 1 năm. In example 1 and 2, the word sẽ describes events that will occur in the near future, which are chuyển tiền or transfer the money, and về nước, go back to their country. In example 3, sẽ describes an activity that will occur in a distant future, which is study abroad in South Korea for 1 year. The word sẽ could also be used in a conditional sentence structure. In this structure, sẽ describes results that will happen in the future if the condition is satisfied and vice versa. For example, nếu tôi có tiền thì tôi sẽ mua một cái máy tính mới. In example 4, sẽ describes a future results, buy a new computer, that will happen if the condition is satisfied, have the money. In a sentence, the word sẽ always comes before the verb and adjective. The general structure is as follows. Subject plus sẽ plus verb or adjective. To better understand how to use the word sẽ, let's do this exercise. Rearrange the following words to form correct sentences. Chúng tôi, tuần sau, sẽ, từ, học online. Hè này, đi, Sapa, tôi, sẽ, du lịch. Nếu, nghỉ lễ, 4 ngày, được, thì, về, tôi, quê ngoại, sẽ. Now let's check out the answers. Number 1, từ tuần sau chúng tôi sẽ học online. Number 2, hè này tôi sẽ đi du lịch Sapa. Number 3, nếu được nghỉ lễ 4 ngày thì tôi sẽ về quê ngoại. Hello, chào các em chào chị. Em rất ấn tượng với sự sáng tạo và kỳ công của những bức tranh này. Chị có thể giới thiệu thêm về việc hoàn thiện những bức tranh này được không ạ? Tổ chức nghệ thuật kiến tạo cộng đồng ABC thì sẽ đứng ra liên kết giữa các bên liên quan, giữa các cộng đồng dân cư, chính quyền địa phương, các nhà tài trợ. Mỗi một dự án của tổ chức nghệ thuật kiến tạo cộng đồng thì bọn chị đều cần phải có thời gian chuẩn bị khoảng 6 tháng đến 1 năm để đảm bảo là cái ý tưởng đấy nó phù hợp nhất với cả một cái cộng đồng dân cư lớn, có thể là vài nghìn người. Sau đó là sẽ mời các bạn họa sĩ có tay nghề tốt và các bạn ý sẽ cùng chung tay với bọn chị trong vòng khoảng từ 1 tháng cho đến 3 tháng để hoàn thiện các cái bức tranh. Em rất thích những bức tranh này. Em thấy hội họa tăng sự sáng tạo và tính lạc quan nữa. Ai cũng có thể có cái khả năng hội họa. Vậy thì hôm nay chị sẽ có một trải nghiệm dành cho các em, đó là vẽ tranh trên lót cốc. Ôi thế à, thật là thú vị. Vậy thì em sắp có một cái lót cốc với họa tiết rất là đẹp rồi ạ. Chắc chắn rồi. Chị ơi, màu của em sắp khô chưa ạ?
Màu của em sắp khô rồi đấy. Khoảng 10 phút nữa em có thể cầm tác phẩm của mình lên. Em nghĩ là mình sẽ dùng chiếc lót này để trang trí bàn làm việc của mình. Đúng là nhờ hội họa mà từ thân cây cũng có thể trở thành các tác phẩm nghệ thuật chị nhỉ? Not only did they take beautiful pictures, Linh and Lily even got the chance to get creative on their coasters. The words sắp and sẽ continue to appear. Aside from their usage in affirmative sentences, sắp and sẽ can appear in negative sentences and questions. Let's all have a look. ABC thì sẽ đứng ra liên kết giữa các bên liên quan. Em sắp có một cái lót cốc với họa tiết rất là đẹp rồi ạ. Chị ơi, màu của em sắp khô chưa ạ? Màu của em sắp khô rồi đấy. Em nghĩ là mình sẽ dùng chiếc lót này để trang trí bàn làm việc của mình. In the above conversation assigned from the word sẽ, Hương and Lily also used the word sắp. So what's the difference between these two words? The word sắp, similar to sẽ, sắp is used to indicate events or phenomenon that will occur in the future, but specifically in the near future. In addition, the events or phenomenon mentioned are more likely to happen. For example, trời sắp tối rồi. Em học bài đi, sắp thi rồi đấy. Sắp đến Tết rồi, chỉ còn một tuần nữa thôi. In the above examples, the word sắp indicates events and situations that will inevitably occur in the near future, not far from the time of speaking. In a sentence, sắp always stands before verbs and adjectives to add specification of time. Sắp is also often paired with rồi at the end of the sentence. The general grammar structure is as follows. Sắp plus verb or adjective plus rồi. In addition, sắp can be used in a question when the speaker wants to know whether an event that happened in the past is already over. For example, chị ơi, chị họp sắp xong chưa? Sắp xong rồi, khoảng 10 phút nữa. The general grammar structure is question, subject plus verb plus sắp xong chưa, answer rồi, sắp or gần xong rồi, chưa xong. The word sắp can be used when the speaker wants to know about an event that they think it will happen in the near future. For example, con sắp thi học kỳ chưa? Con sắp thi rồi ạ, tuần sau con thi. Here's the general grammar structure. Question, subject plus sắp plus verb plus chưa. Answer, rồi, subject plus sắp plus verb plus rồi or chưa. Sắp does not appear in sentences with phrases indicating time such as tháng tới, năm sau, tuần sau, lát nữa. To better understand the lesson, let's do this exercise. Which of the following sentence is grammatically correct? Number 1. Các anh ấy sẽ đến rồi, chị yên tâm. Number 2. Họ sẽ không uống rượu nếu đi xe máy. Number 3. Tuần sau, họ sắp gặp chúng tôi để trao đổi về dự án. And now let's check out the answers. Number 1 is incorrect. We should use sắp instead of sẽ. Number 2 is correct. Number 3,
incorrect. Sub does not go with phrases indicating time. Change to sẽ. Ling and Lily's adventure has come to an end. Before we close today's program, let's go over all the structures we have learned. Today, we learned about the words sub and sẽ. They are adverbs used to indicate events that will occur in the future. However, sub is used when you want to talk about an event that will happen in the near future and will most likely to occur, compared to when you use sẽ. And that is for the lesson of today. Thank you very much for watching. Goodbye and see you in the next episode of Xin chào Việt Nam.